Phân biệt visa và thẻ tạm trú cho người nước ngoài. Cách phân biệt visa và thẻ tạm trú cho người nước ngoài. Xin chào mọi người, mình là Lâm Tân Văn Lan. Trong thời đại hội nhập hiện nay, Việt Nam ngày càng mở cửa chào đón quốc tế. Càng ngày càng có nhiều người nước ngoài đến Việt Nam để du lịch, làm việc và cư trú. Tuy nhiên, pháp luật Việt Nam quy định để những công dân nước ngoài đến Việt Nam thì họ đều phải xin visa hoặc thẻ tạm trú. Vậy, hai loại giấy tờ trên là gì? Chúng có những gì giống nhau và những gì khác nhau? Và các bạn chưa biết cách để phân biệt hai loại giấy tờ trên thì hãy xem hết nội dung video này nhé. Khái niệm visa và thẻ tạm trú. Visa Việt Nam là gì? Visa Việt Nam hay còn gọi là thị thực hoặc là thị thực nhập cảnh là loại giấy tờ do cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam cấp, cho phép người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam. Trừ các đối tượng được miễn thị thực, người nước ngoài muốn tới Việt Nam thì đều bắt buộc phải xin cấp visa. Thông thường thì visa sẽ đóng dấu trong hộ chiếu hoặc văn bản rời đính kèm, cách gọi khác đó là công văn nhập cảnh, thể hiện sự chấp thuận cho công dân nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam. Thẻ tạm trú Việt Nam là gì? Thẻ tạm trú là giấy tờ được Cục Quản lý xuất nhập cảnh cấp cho công dân nước ngoài với mục đích cho phép họ lưu trú dài hạn tại Việt Nam một cách hợp pháp. Thẻ tạm trú về bản chất chính là một loại visa dài hạn. Nắm trong tay thẻ này, người nước ngoài có thể nhập cảnh vào Việt Nam không giới hạn số lần trong thời gian thẻ còn hiệu lực, cũng như nhận được nhiều lợi ích khác như là bảo lãnh vợ chồng, con cái dưới 18 tuổi đến Việt Nam. Visa Việt Nam và thẻ tạm trú cho người nước ngoài là hai thuật ngữ quy định về giấy tờ mà người nước ngoài sử dụng khi lưu trú tại Việt Nam. Vì nó mang cùng một bản chất nên visa Việt Nam và thẻ tạm trú có khá nhiều điểm tương đồng nhau. Tuy nhiên, hai loại giấy tờ này lại có những điểm khác biệt không quá rõ ràng, đôi khi sẽ gây nhầm lẫn đối với nhiều người. Điểm khác nhau giữa visa và thẻ tạm trú cho người nước ngoài. Thứ nhất là về mục đích cấp. Visa và thẻ tạm trú đều được cấp với mục đích cho phép người nước ngoài nhập cảnh và lưu trú tại Việt Nam. Visa phục vụ cho những trường hợp nhập cảnh trong thời gian ngắn như là đi du lịch, thăm thân và công tác ngắn hạn. Thẻ tạm trú thì dành cho những người muốn lưu trú tại Việt Nam lâu dài để công tác, lao động, đầu tư và thăm thân. Thứ hai là về đối tượng được cấp visa và thẻ tạm trú. Visa và thẻ tạm trú đều có nhiều loại và được cấp cho nhiều đối tượng khác nhau. Tùy từng mục đích nhập cảnh của từng đối tượng mà sẽ được cấp từng loại visa và thẻ tạm trú khác nhau. Đối tượng được cấp visa là tất cả những người nước ngoài có nhu cầu nhập cảnh Việt Nam. Theo luật xuất nhập cảnh năm 2014 thì visa Việt Nam có 21 loại ký hiệu, tương ứng với 21 đối tượng được cấp thị thực vào Việt Nam. Còn đối với thẻ tạm trú, chỉ có 14 nhóm đối tượng nhất định mới được cấp loại giấy tờ này theo quy định. Visa được cấp khi người nước ngoài chưa nhập cảnh vào Việt Nam, còn thẻ tạm trú sẽ được cấp khi người nước ngoài đã và đang ở Việt Nam. Thứ ba là về hình thức của từng loại giấy tờ. Visa đối với người nước ngoài sẽ được cấp riêng cho từng người, trừ trường hợp trẻ em dưới 14 tuổi được cấp chung hộ chiếu với cha mẹ hoặc là người giám hộ. Visa được dán vào hộ chiếu hoặc được cấp rời. Còn thẻ tạm trú, chứng nhận tạm trú cho người nước ngoài nhập cảnh sẽ được cấp bằng một thẻ màu xanh như thế này. Thứ tư là về thẩm quyền cấp. Visa sẽ là do cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài có thẩm quyền cấp, nghĩa là đại sứ quán hoặc là lãnh sự quán, hoặc là do cơ quan quản lý xuất nhập cảnh tại Việt Nam là phòng xuất nhập cảnh hoặc cục xuất nhập cảnh. Còn thẻ tạm trú thì chỉ được cấp bởi cơ quan quản lý xuất nhập cảnh tại Việt Nam thôi. Thứ năm là về thời hạn và giới hạn. Cả hai loại giấy tờ này đều là thị thực quy định thời gian giới hạn nhập cảnh tạm trú. Có nghĩa là khi hết thời hạn quy định trên giấy tờ thì người nước ngoài không được tiếp tục lưu trú tại Việt Nam nữa mà sẽ phải rời khỏi Việt Nam hoặc là xin gia hạn thêm tạm trú nếu vẫn còn nhu cầu ở lại. Với mỗi loại giấy tờ thì sẽ có những quy định về thời gian khác nhau. Ví dụ visa Việt Nam thì sẽ có thời hạn là ít nhất 15 ngày và dài nhất là 1 năm. Khi hết hạn visa phải làm thủ tục xin gia hạn đối với từng loại visa nha, hoặc là xuất cảnh khỏi Việt Nam. Thẻ tạm trú thì có thời hạn hiệu lực dài hơn visa. Thời hạn của thẻ tạm trú được quy định khác nhau so với mỗi loại tương đương. Có thời hạn khoảng từ 1 năm đến 5 năm. Một ưu điểm nổi bật của thẻ tạm trú so với visa đó chính là tính thuận tiện và linh hoạt. Người nước ngoài không cần phải thực hiện quy trình gia hạn mà vẫn có thể xuất nhập cảnh nhiều lần trong thời hạn của thẻ tạm trú. Do đó, đối với những trường hợp người nước ngoài thuộc đối tượng được cấp thẻ tạm trú và mong muốn lưu trú dài hạn tại Việt Nam để làm việc, học tập, thăm thân, thì việc xin cấp thẻ tạm trú tại Việt Nam sẽ là lựa chọn thích hợp, giúp tiết kiệm thời gian và chi phí nhất so với việc làm thủ tục gia hạn visa nhiều lần. Trên đây là những khác biệt cơ bản giúp bạn có thể phân biệt được visa nhập cảnh Việt Nam và thẻ tạm trú. Nếu bạn có người thân, bạn bè là người nước ngoài muốn đến Việt Nam du lịch,
thì có thể xin visa. Còn nếu có ý định ở lâu dài tại Việt Nam thì việc xin cấp thẻ tạm trú là hết sức cần thiết. Và trong quá trình xin visa nhập cảnh Việt Nam hoặc thẻ tạm trú, nếu có vướng mắc gì và cần giải đáp hồ sơ, bạn có thể comment ở bên dưới video hoặc liên hệ trực tiếp đến hotline 0907 874 240 nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Tân Văn Lang nhé.